hơn 16.000 ca COVID-19 tại 60 tỉnh thành, 15 ca nhiễm biến chủng Omicron. Ngày 31 tháng 12, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 16.515 ca COVID-19, trong đó 39 ca nhập cảnh. Hà Nội vẫn tiếp tục đứng đầu cả nước số mắc mới. Việt Nam cũng xác nhận 15 ca nhiễm siêu biến thể Omicron. Tính từ 16 giờ ngày 30 tháng 12 đến 16 giờ ngày 31 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.515 ca nhiễm mới, trong đó 39 ca nhập cảnh và 16.476 ca ghi nhận trong nước, giảm 504 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh thành phố, có 11.337 ca trong cộng đồng. Tại Việt Nam đã xuất hiện 15 ca nhiễm biến thể Omicron, với 1.914 F0 trong ngày. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước số mắc mới, tiếp đó là Vĩnh Long 1.080, Cà Mau 1.063, Bình Phước 1.003, Khánh Hòa 799, Tây Ninh 776, Bình Định 655, Trà Vinh 571, Đồng Tháp 570, Thành phố Hồ Chí Minh 557, Bạc Liêu 541, Hải Phòng 520, Thừa Thiên Huế 404, Bến Tre 367, An Giang 296, Cần Thơ 293, Bắc Ninh 269, Lâm Đồng 259, Tiền Giang 247, Hưng Yên 241, Bình Thuận 217, Sóc Trăng 215, Hậu Giang 195, Quảng Ngãi 195, Quảng Nam 188, Đồng Nai 178, Thanh Hóa 174, Sơn La 170, Kiên Giang 163, Quảng Ninh 155, Đà Nẵng 154, Bà Rịa, Vũng Tàu 152, Hà Giang 150, Ninh Bình 149, Gia Lai 148, Nam Định 119, Nghệ An 109, Bình Dương 107, Đắk Nông 100, Hòa Bình 97, Hà Nam 96, Bắc Giang 85, Vĩnh Phúc 82, Đắk Lắk 78, Lào Cai 70, Thái Bình 65, Long An 63, Ninh Thuận 47, Cao Bằng 45, Thái Nguyên 38, Quảng Bình 36, Lạng Sơn 35, Phú Thọ 33, Hải Dương 29, Tuyên Quang 28, Hà Tĩnh 27, Yên Bái 23, Kon Tum 20, Điện Biên 14, Lai Châu 2. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.337 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.731.257 ca nhiễm, đứng thứ 31 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 138 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 17.550 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.725.518 ca, trong đó có 1.352.469 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 503.244, Bình Dương 290.671, Đồng Nai 97.718, Tây Ninh 75.109, Hà Nội 45.838. Về tình hình điều trị, trong ngày có 18.642 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.355.286 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.291 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 5.195 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.145 ca, thở máy không xâm lấn 159 ca, thở máy xâm lấn 773 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 30 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 31 tháng 12 ghi nhận 226 ca tử vong, trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 34, Đồng Nai 18, An Giang 18, Vĩnh Long 15, Cần Thơ 15, Đồng Tháp 14, Bình Dương 13, Kiên Giang 12, Sóc Trăng 11, Khánh Hòa 10, Tiền Giang 10, Bình Phước, Hà Nội 7, Bạc Liêu 7, Hậu Giang 6, Tây Ninh 5, Cà Mau 5, Bình Thuận 4, Bà Rịa, Vũng Tàu 4, Trà Vinh 3, Long An 2, Gia Lai 2, Quảng Ngãi 1, Bình Định 1, Lâm Đồng 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 225 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 32.394 ca, chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 26 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 30 tháng 12 có 1.964.508 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 150.935.915 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 77.555.511 liều, tiêm mũi 2 là 68.435.813 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 4.944.591 liều. Liên quan đến chủng Omicron, Bộ Y tế xác nhận 15 ca nhiễm siêu biến chủng này đều là hành khách từ nước ngoài nhập cảnh về Việt Nam. Hiện cả 15 bệnh nhân đều ổn định, không biểu hiện triệu chứng.